Xin chào các bạn. Ở clip trước mình đã giới thiệu với các bạn một cái bộ đèn nổ từ xa bằng nút bấm, bộ đèn nổ từ xa thông minh Smart Key. Đấy, thì hôm nay mình tiếp tục giới thiệu với các bạn một cái bộ đèn nổ từ xa thông minh nữa. Nhưng bộ này thì không có Smart Key, tức là không có chìa khóa, mà cái bộ này nó hoàn toàn hoạt động độc lập. Mà đối với những bạn mà đối với xe của các bạn mà đã có hệ thống, đã có sẵn cái chìa khóa điều khiển từ xa rồi thì các bạn lắp bộ này là hoàn toàn hợp lý, với cái giá tiền rẻ hơn rất là nhiều. Đấy, thì sau đây tôi sẽ giới thiệu với các bạn các cái tính năng cũng như cách sử dụng đối với cái bộ này. Thứ nhất, các bạn nhìn thấy đây là một cái nút Start Stop đã được gắn lên vào cái vị trí của ổ khóa nguyên bản. Đây là chiếc xe Kia Carens số sàn. Nhà sản xuất thì họ lắp và đây là một cái chìa khóa cơ, chìa khóa vặn. Thế và đây tôi đã lắp cái bộ Start Stop ở một cái vị trí đúng vào cái vị trí của chìa luôn. Các bạn thấy cũng nhìn cũng rất là đẹp, đúng không ạ? Sau đây tôi sẽ giới thiệu qua về cái cách sử dụng như sau. Các bạn nếu các bạn không muốn nổ máy xe của mình ấy, các bạn chỉ muốn bật lên để các bạn nghe đài chẳng hạn, thì các bạn sẽ bấm vào đây, bấm một lần thôi. Đấy, các bạn bấm vào đây thì hệ thống điện sẽ bật lên ở chế độ như kiểu chế độ ACC ấy. Đấy, DVD đã được bật lên, giống như cái việc chúng ta vặn chìa khóa ở nấc thứ hai đấy. Đây, các bạn chờ một xíu là DVD sẽ được bật lên ngay bây giờ. Đó, đây là nấc nghe đài các bạn nhé. Nghe đài học chúng ta sạc điện thoại chẳng hạn thì chúng ta cần phải bật cái nấc này lên. Thì lúc này điện sẽ, đây tôi đang cắm sẵn một cái củ sạc điện thoại đây thì cũng đang có đèn báo rồi đấy. Đấy, ví dụ như các bạn sạc điện thoại hoặc các bạn nghe đài thì các bạn sẽ bật cái nấc này. Thế và các bạn tiếp tục ấn lần thứ hai vào đây nữa, vào nút này, ấn lần thứ hai thì điện xe sẽ bật đến nấc on. Nấc on. Đấy là các cái đèn ở trên tablo đã được sáng lên đây. Và tất cả hệ thống điện đã được mở. Và chúng ta bấm lần thứ ba là toàn bộ hệ thống điện sẽ được tắt đi. Nó cứ xoay vòng như vậy thôi. Chúng ta ấn một lần đầu tiên thì nó sẽ bật lên trước cái chế độ mà nghe DVD. Ấn lần thứ hai thì sẽ chuyển sang chế độ là bật hệ thống điện là ở nấc on. Và bấm lần thứ ba là lại tắt đi. Đấy, nó cứ quay vòng như vậy. Thế còn đề nổ thì như thế nào? Đề nổ thì các bạn sẽ phải thêm một cái thao tác nữa là các bạn phải đạp vào chân phanh. Đối với xe số tự động, các bạn thấy là khi chúng ta đề nổ bằng Start Stop, chúng ta đều phải đạp chân phanh. Hoặc là chúng ta vặn chìa khóa cũng vậy, chúng ta đều phải đạp phanh. Đấy, thì đối với xe số sàn thì dùng nút Start Stop thì chúng ta cũng phải làm tương tự. Thì vào đây, khi các bạn đạp vào chân phanh thì các bạn thấy cái đèn ở trên Start Stop này nó đã sáng lên. Nó nhấp nháy lên như thế này là chúng ta biết được rằng là hệ thống đang cho chúng ta chuẩn bị chúng ta khởi động. Nếu chúng ta bây giờ chúng ta bấm vào cái nút này, bấm một lần thôi các bạn nhé, bấm một chạm thôi, chỉ cần ấn một lần thôi, ấn vào đây là hệ thống điện đã được nổ máy. Đó, xe đã được khởi động. Và chúng ta chỉ việc cài số và chúng ta đi bình thường. Đây là chức năng đề nổ. Thế còn chức năng tắt động cơ. Tắt động cơ thì sao? Tắt động cơ các bạn cũng sẽ phải đạp vào chân phanh này. Nếu chúng ta không đạp chân phanh mà chúng ta ấn vào đây, đây nhá, đây là chúng ta không đạp mà chúng ta ấn thì không có tác dụng gì cả. Đó, các bạn ấn bao nhiêu lần cũng thế thôi, không có tác dụng, không ngắt được động cơ. Nhưng nếu các bạn dẫm phanh, các bạn bấm vào đây, đó, động cơ sẽ được tắt. Sử dụng cũng rất là dễ, đúng không ạ? Rất là tiện lợi. Đó, các bạn thấy là khi chúng ta trang bị cái bộ này cho xe của các bạn thì các bạn thấy là chiếc xe của các bạn đã được hiện đại hóa lên ở một mức, và các bạn cảm thấy là yêu mến chiếc xe của mình hơn nữa, vì xe của chúng ta đã rất là hiện đại giống như những cái xe đời cao bây giờ. Và các bạn thấy rằng là để mà trang bị một cái bộ này cho xe thì hoàn toàn đơn giản và cũng rất hợp với túi tiền của tất cả chúng ta. Giá tiền một bộ này để lắp trọn gói cho các bạn cũng chỉ rơi vào khoảng hơn triệu đồng thôi, hơn 1 triệu đồng thôi. Đấy, các bạn thấy là rất là rẻ, đúng không ạ? Mà các tính năng sử dụng giống như một chiếc xe cao cấp bây giờ, không khác gì. Và chất lượng thì các bạn cũng yên tâm luôn là bảo hành 1 năm đổi mới cho các bạn. Nếu như có vấn đề gì gặp trục trặc, chúng tôi sẽ đổi mới cho các bạn.
chứ không phải sửa. Và tất nhiên là nói là như thế thôi, nhưng mà tôi cũng chưa thấy cái bộ nào nó bị trục trặc cả. Cho nên các bạn hãy đừng chần chừ gì nữa, hãy trang bị cho chiếc xe của mình một cái bộ Start Stop. Và lưu ý với các bạn là bộ này cũng có đề nổ từ xa các bạn nhé. Khi lắp đặt chúng tôi sẽ tích hợp vào chìa khóa điều khiển theo xe của các bạn ấy. Nếu xe các bạn có sẵn cái bộ chìa khóa điều khiển rồi, tôi sẽ tích hợp vào đấy cho các bạn, là các bạn muốn đề nổ từ xa thì các bạn cũng sử dụng chính cái chìa khóa điều khiển từ xa để khóa mở cửa đấy, để tích hợp thêm chức năng đề nổ từ xa và ngắt máy từ xa cho các bạn vào đó. Còn nếu các bạn không thích thì chúng tôi cũng có thể không đấu cái chức năng đó vào cái bộ này cũng được. Tuy nhiên các bạn muốn đề nổ từ xa và tắt máy từ xa thì chúng tôi cũng có thể đấu cho các bạn, để các bạn đứng từ xa mà các bạn có thể nổ máy xe của mình, cũng như các bạn có thể tắt máy xe của mình được. Đấy, đó là các cái tính năng của bộ Start Stop này. Tôi xin nói lại là với cái bộ không có Smart Key này, giá của nó chọn gói lắp đặt lên xe cho các bạn cũng chỉ có giá hơn 1 triệu đồng, với một giá tiền rất là lý tưởng để các bạn trang bị cho xe yêu của mình một bộ khởi động thông minh rất là hiện đại, thì các bạn hoàn toàn có thể lắp được. Và các bạn có nhu cầu lắp đặt cũng như cần tư vấn, và các bạn muốn thắc mắc liên quan gì đến vấn đề về xe cộ, các bạn có thể gọi đến số điện thoại của nhà xe Mai Duy ở khu 10 thị trấn Than Uyên, huyện Than Uyên, tỉnh Lai Châu. Số điện thoại Vina là 0911 465 999. Số điện thoại Viettel là 0986 455 333. Các bạn gọi bất cứ giờ nào, chúng tôi cũng có thể sẵn sàng tư vấn cho các bạn về các cái vấn đề liên quan đến xe cộ. Xin cảm ơn các bạn đã theo dõi clip. Xin cảm ơn các bạn.